Kiểm duyệt nội dung này có thật sự là ghê từ gớm 20 triệu trở lên 30% với thu nhập cá nhân đối mà với cái này có phải là một cái công việc được gọi là việc nhẹ lương cao hay không? cơ hội mà đi sang sinh sống và làm việc ở nước ngoài. Không phải là ai cũng sẽ phù hợp để đi sang nước ngoài sinh sống và làm việc. Xin chào mọi người, mình tên là Uyên, hiện tại thì mình đã sinh sống và làm việc ở Malaysia được khoảng 1 năm rồi. Thì trong cái quá trình mà mình sinh sống và làm việc ở đây á, mình cũng có chia sẻ một số những cái khoảnh khắc của mình lên mạng xã hội. Thì mình nhận được khá những câu hỏi của các bạn người Việt Nam khác, những ai mà đang có nhu cầu cũng mong muốn sinh sống và làm việc ở quốc gia này. Thì mình cảm thấy là chưa có quá nhiều thông tin liên quan đến công việc, đời sống cũng như là những cái gì mà bạn cần chuẩn bị để mà bạn bước chân sang đất nước Malaysia. Thì mình quyết định lập ra kênh YouTube và sẽ là một series đầu tay mang tên là Có Job nè. Trong series này thì mình sẽ đưa ra các thông tin hữu ích cho các bạn tham khảo nếu như các bạn vẫn có nhu cầu sang Malaysia sinh sống và làm việc nhé. Và trong cái series này thì đây là tập 1 của series, mình sẽ cho các bạn những cái thông tin cơ bản về việc làm cũng như là mức lương cơ bản như thế nào, ai thì sẽ nên đi sang Malaysia sinh sống và làm việc, và những ai thì mình cảm thấy cá nhân của mình nha thì sẽ nên phát triển ở Việt Nam hơn. Tại sao á lại có những cái công việc dành cho người Việt Nam ở Malaysia? Thứ nhất á là sẽ có một số những cái tập đoàn lớn, những cái công ty lớn mà họ có thị trường Việt Nam thì họ có khách hàng Việt Nam, đúng không? Cho nên là họ sẽ phải cần những người nhân viên biết tiếng Việt Nam làm việc cho họ. Thì những cái công ty này sẽ tuyển dụng chúng ta để làm việc riêng cho cái lĩnh vực thị trường Việt Nam thôi, cho nên sẽ không có đòi hỏi mình phải biết tiếng Anh quá tốt hoặc là biết một cái ngoại ngữ khác thì mới được sang Thái Lan, Philippines, Malaysia để làm việc. Rồi đầu tiên thì mình sẽ nói về những cái cơ hội việc làm dành cho người Việt Nam ở Malaysia. Thì theo như mà mình quan sát được á, cơ hội dành cho người Việt Nam ở Malaysia nói ít thì không ít, nhưng mà nói nhiều thì cũng không quá nhiều. Những cái công việc thì có thể sẽ dao động từ digital marketing nè, sales, IT cũng có, graphic designer cũng có. Nhưng mà những cái công việc này thì mình cảm thấy là không có tuyển dụng quá nhiều, sẽ không có tuyển mass như là những công việc content moderator và customer service. Thì hai cái công việc mà mình thấy là hầu hết những bạn Việt Nam sẽ thường xuyên đi sang và làm, đó sẽ là công việc content moderator và công việc customer service. Cho nên á, là trong cái tập này thì mình sẽ nói chủ yếu về hai công việc, đó là content moderator và customer service. Bản thân mình thì cũng là một người đang làm công việc content moderator ở nước này. Rồi vậy cái content moderator là cái gì nè? Tiếng Việt á, thì sẽ là nhân viên kiểm duyệt nội dung. Thì thông thường á, các bạn sẽ hay nhắn tin hỏi mình là bạn ơi, cái công việc kiểm duyệt nội dung này có thật sự là ghê gớm giống như là những cái gì mà mình đọc được trên những cái trang mạng xã hội hay không? Mình có phải kiểm duyệt những cái thứ khủng khiếp như là liên quan đến trẻ em, liên quan đến tình dục, liên quan đến bạo lực hay không? Thì mình xin trả lời cho các bạn là sẽ tùy thuộc vào các bạn kiểm duyệt cái nội dung gì và ở level nào. Thì đối với mình á, mình kiểm duyệt nội dung ở level thứ 3. Thì cái level này đã trải qua hết những cái bước sàng lọc, những nội dung không phù hợp hết rồi. Cho nên là về cơ bản thì trong một năm mình làm việc á, chưa bao giờ mình gặp những cái gì kinh khủng hết. Và tinh thần của mình thì rất là vui vẻ thoải mái. Nhưng mà cũng sẽ có một số bạn được giao cho làm những cái khâu cần phải kiểm duyệt một số thứ mang tính chất không dễ chịu, thì cũng sẽ không có đến cái mức độ như là sẽ khiến cho các bạn ám ảnh tâm lý về lâu dài. Vì thông thường mình thấy là bây giờ thì đã có AI làm hết rồi, những cái gì mà quá khủng khiếp thì đã có thuật toán để mà sàng lọc ra đầu vào hết rồi. Cho nên á, cái công việc nhân viên kiểm duyệt nội dung này có đáng sợ hay là không? Thì đối với cá nhân mình không hề đáng sợ, và mình cảm thấy nó khá là bình thường. Rồi về cái công việc customer service á, thì cái công việc này là nhân viên chăm sóc khách hàng. Thì mình nghĩ là tất cả mọi người đều biết nhân viên chăm sóc khách hàng thì sẽ làm gì. Về cơ bản á, thì khi mà một người khách hàng họ có những cái vấn đề vướng mắc về dịch vụ hay là sản phẩm gì đó của một cái công ty, thì bạn với cương vị là một người nhân viên chăm sóc khách hàng của cái công ty đó, bạn sẽ giải đáp cho khách hàng những cái thắc mắc mà họ gặp phải dựa trên những cái chính sách mà công ty bạn đang làm việc cho đưa ra. Thì chỉ có như vậy thôi. Còn về mức lương của những cái công việc này á, đương nhiên là những cái công việc digital marketing, graphic designer, IT, vân vân thì sẽ có mức lương cao hơn so với công việc customer service và content moderator. Thì
Mức lương của những cái công việc kia mình sẽ không có bàn tới, tại vì đây là những cái công việc mà tuyển số lượng thiểu số thôi, có nhưng mà không nhiều. Mình sẽ chỉ nói về cái mức lương cơ bản của hai cái vị trí Content Moderator và Customer Service thôi nha. Thì hai cái công việc này á, về bản chất thì nhà tuyển dụng không có yêu cầu nhiều. Khi mà bạn nộp đơn xin ứng tuyển á, thì bạn sẽ nhìn thấy là ở trong cái mô tả công việc thì họ sẽ ghi là không yêu cầu kinh nghiệm, hoặc là yêu cầu kinh nghiệm rất ít. Đa số thì họ sẽ chỉ yêu cầu bạn có bằng đại học ở trong bất kỳ một lĩnh vực nào thôi là bạn đã có thể apply được rồi. Cho nên là cái mức lương á, họ thường sẽ đưa ra lương fix, không có cho bạn deal lương. Rồi tại sao mà mình lại nói là họ cho ra lương fix, không có cho deal lương? Thì bởi vì công việc không có yêu cầu nhiều. Chỉ trừ khi nào á, mà bạn nhảy việc từ một công ty khác sang một công ty khác, hoặc là bạn đã có kinh nghiệm làm việc trước đó rồi, liên quan đến cái lĩnh vực này rồi, thì bạn có thể deal lương một chút đỉnh nếu như bạn đã từng sinh sống và làm việc tại Malaysia. Giống như là mình đã ứng tuyển cả 3 công ty và mình đã đậu cả 3 công ty, nhưng mà chỉ có một công ty là cho mình deal lương thôi. Nhưng mà cái mức deal lương á thì cũng không có cao, bởi vì mình không có nhận offer của công ty đó, cho nên là họ mới cho mình deal lương. Chứ còn ban đầu thì cũng là một mức lương fix. Lương thì nó sẽ dao động từ 4.000 trở lên đối với khu vực Kuala Lumpur. Còn khu vực Penang á, thì sẽ từ 3.000 trở lên, bởi vì cái đời sống ở Penang thì nó thấp hơn ở Kuala Lumpur một chút xíu. Mà quy đổi qua tiền USD thì sẽ từ 1.000 USD trở lên nha mọi người. Còn nếu như mà quy đổi qua tiền Việt Nam đồng á, thì các bạn sẽ lấy cái tỷ giá hiện tại của Vietcombank để nhân qua và sẽ có một cái mức lương cụ thể. Nhưng mà ở đây á, mình sẽ nói chung chung là sẽ từ 20 triệu trở lên. Thì ngoài những cái liên quan đến lương á, một số công ty cũng sẽ đóng cho bạn những cái như là EPF nè, rồi công ty sẽ cho bạn một số phúc lợi ngoài, giống như là bảo hiểm bị bệnh nè, bạn sẽ được đi khám bệnh, được công ty cover cái phần tiền này. Thì cái mức lương như vậy có đủ sống ở Malaysia hay không? Đối với mình là có đủ, và mình có để dư tiền ra để có thể đưa cho ba mẹ của mình, cũng như là mình có một chút ít để dành cho cá nhân mình. Nhưng mà các bạn cũng phải lưu ý là khi mà cái thời gian đầu, 6 tháng đầu các bạn ở Malaysia thì các bạn sẽ phải đóng thuế 30% thuế thu nhập cá nhân đối với người nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại Malaysia. Cho nên là các bạn sẽ phải cân nhắc về cái mức lương đầu vào khi mà các bạn deal lương với HR nha. Mà cái này có phải là một cái công việc được gọi là việc nhẹ lương cao hay không? Đối với mình thì đây là công việc không phải gọi là việc nhẹ, nhưng mà cũng không gọi là quá căng thẳng. Thì đây là một công việc dễ chịu và có thu nhập tốt đối với cá nhân mình. Đương nhiên là nói là đây là một cái công việc ổn, có một cái mức lương tốt so với mặt bằng chung, thì các bạn cũng sẽ phải làm việc nghiêm túc, chứ không phải là các bạn làm việc một cách bình thường chơi. Thì khi mà các bạn qua đây đương nhiên là các bạn cũng sẽ có những ngày phải làm việc tăng ca, và các bạn cũng sẽ phải chạy KPI nha. Nhưng mà tăng ca ở đây cũng sẽ không có quá nhiều, mà thông thường nó sẽ dựa trên tinh thần tự nguyện của các bạn thôi. Rồi đến một cái phần cũng rất là quan trọng, đó chính là những ai thì sẽ phù hợp sang làm việc và sinh sống tại Malaysia, còn những ai thì mình cảm thấy là tốt hơn nên tập trung phát triển sự nghiệp tại Việt Nam nè. Đối tượng phù hợp để làm việc ở Malaysia. Đầu tiên nhóm người mà nên phù hợp để làm việc ở Malaysia, thứ nhất thì sẽ là nhóm sinh viên mới ra trường, chưa có kinh nghiệm nhiều và muốn trải nghiệm sinh sống và làm việc tại nước ngoài với một mức thu nhập ổn, tốt để các bạn có thể đầu tư đi du lịch hoặc là làm cái công việc cá nhân của các bạn. Nhóm người thứ hai mà mình cảm thấy là sẽ phù hợp để đi làm ở Malaysia, đó chính là những cái bạn mà có nhu cầu sinh sống và làm việc ở trong một môi trường quốc tế, để có thể kết nối, kết giao với nhiều bạn bè quốc tế hơn. Bởi vì Malaysia là một cái quốc gia đa văn hóa, thì ở đây mình cảm thấy là có rất là nhiều những cái quốc tịch khác nhau sinh sống cùng ở cái quốc gia này, như là Việt Nam nè, Philippines, Thái Lan, và mình cũng thấy rất là nhiều người châu Âu, châu Mỹ đang sinh sống và làm việc ở nước này. Rồi nhóm người Việt Nam thứ ba mà mình cảm thấy sẽ phù hợp để làm việc và sinh sống ở Malaysia chính là những bạn nào đang có nhu cầu đi làm để lấy vốn và sẽ về Việt Nam khởi nghiệp.
Tại sao mình lại nói như vậy? Bởi vì nếu như mà bạn làm ở Việt Nam á, với một công việc văn phòng bình thường thì các bạn sẽ tốn rất là nhiều thời gian để mà gom vốn, đúng không? Do là một công việc bình thường thì mức lương sẽ từ 8 triệu trở lên thôi. Còn ở Malaysia thì các bạn cũng có thể làm một cái công việc văn phòng bình thường, nhưng với một cái thu nhập dành cho người nước ngoài tại một quốc gia khác là từ 20 triệu trở lên. Thì cái việc này nó sẽ đưa ra một cái chênh lệch thu nhập lớn mà các bạn có thể để dành được một cái quỹ tiền cá nhân cho mình để sau này mà các bạn khởi nghiệp. Và nhóm người cuối cùng á, mà mình cảm thấy là sẽ phù hợp để đi làm việc ở Malaysia chính là những bạn nào ở Việt Nam đang không có một cái công việc ổn định. Như các bạn đã làm việc rất là lâu rồi nhưng mà các bạn vẫn chưa có một cái định hướng tốt, một cái hướng đi nào rõ rệt cụ thể trong công ty hết, trong một cái lĩnh vực ngành nghề nào hết, thì mình cảm thấy là cơ hội mà đi sang sinh sống và làm việc ở nước ngoài cũng sẽ đưa ra cho các bạn nhiều cái lựa chọn hơn trong cuộc sống. Như là bạn có thể vừa đi làm một cách thoải mái, vừa có thể lấy tiền để đi du lịch, có thể tận hưởng cuộc sống của các bạn tốt hơn, đúng không? Rồi cái nhóm này mới quan trọng hơn nữa nè, đó là những người nào thì sẽ nên phát triển công việc ở Việt Nam. Không phải là ai cũng sẽ phù hợp để đi sang nước ngoài sinh sống và làm việc. Đừng nói là Malaysia nha, kể cả đi Thái Lan hay đi Philippines gì đó thì cũng sẽ phải cân nhắc luôn. Nhóm thứ nhất á, sẽ là những cái bạn, những anh chị hoặc em nào đang có một công việc rất là ổn định tại Việt Nam và có một cái định hướng phát triển rõ rệt. Cụ thể như là các anh chị, các bạn đang làm graphic designer này, đang làm marketing, đang làm IT, đang làm kế toán, tài chính, một cái công việc rất là ổn định và có một cái lộ trình thăng tiến rõ rệt. Sau này các bạn có thể phát triển lên làm manager, lên làm director các kiểu, thì mình sẽ cảm thấy các bạn không có nên qua Malaysia để làm hai cái công việc content moderator và customer service này. Dĩ nhiên là các bạn sẽ có thể đi qua nước ngoài làm việc, nhưng chỉ với điều kiện là các bạn tìm được cái công việc đúng với cái chuyên ngành mà các bạn đang theo đuổi thôi. Chứ còn nếu như các bạn rẽ hướng sang hai cái công việc này thì tuy là công việc sẽ đem lại những cái kỹ năng cứng cho các bạn, nhưng mà nó sẽ không có quá liên quan và nó sẽ làm cho cái hồ sơ việc làm của các bạn không có được tốt. Các bạn sẽ bị có một cái khoảng time gap trong cái công việc chính thức mà các bạn đang theo đuổi để đi theo hai cái công việc ngách này. Bạn có mức thu nhập từ 15 triệu trở lên, 20 triệu trở lên thì tốt nhất là các bạn nên phát triển ở Việt Nam, chứ không có nên sang Malaysia để làm hai cái công việc content moderator và customer service mà mình vừa nói. Bởi vì mức lương của hai công việc này ở nước ngoài thì cũng chỉ từ 20 triệu trở lên, cũng không có quá chênh lệch so với cái công việc mà các bạn đang làm tại Việt Nam, nhưng mà cái mức độ thăng tiến trong công việc sẽ không có bằng. Rồi cái nhóm người thứ hai mà cũng nên tốt nhất là sẽ ở Việt Nam để phát triển sự nghiệp hơn thì đó chính là những người mà đang khởi nghiệp thành công. Tại sao mình nói là nhóm những người đang khởi nghiệp thành công? Đó là những người nào? Thì thứ nhất á, có thể là bạn đang thành công trong lĩnh vực buôn bán hàng online tại Việt Nam, hoặc là bạn đang thành công trong lĩnh vực làm nhà sáng tạo, phát triển nội dung tại Việt Nam, đúng không? Thì bạn không có nên đi nước ngoài. Tại sao mình nói như vậy? Do là chính sách ở Việt Nam thì có một số chính sách khá là gắt gao, và khi mà bạn đi nước ngoài á, thì bạn sẽ không có đăng nhập vô được một số những cái trang thông tin như là trang VNeID hoặc là trang thuế, thì nó cũng sẽ gây ra các vấn đề khó khăn cho việc khai thuế của các bạn, hoặc là cho cái việc mà các bạn muốn tiếp cận tới những cái thông tin cá nhân ở Việt Nam của các bạn. Ngoài ra thì còn có một cái lưu ý nữa là nếu như các bạn đang khởi nghiệp thành công trong cái lĩnh vực sáng tạo nội dung trên nền tảng mạng xã hội á, thì khi mà các bạn đi qua một cái quốc gia khác, cái VPN ở trong điện thoại của các bạn cũng sẽ đổi vùng luôn. Thì khi mà các bạn up những cái, ví dụ như là bạn up video lên TikTok thì nó sẽ không có chuyển về TikTok Việt Nam nữa, mà nó sẽ chuyển về TikTok của cái quốc gia mà bạn đang sinh sống và làm việc. Giống như là mình, trước kia thì mình up nội dung lên TikTok Việt Nam, nhưng từ khi mà mình đi sang Malaysia làm việc á, những cái TikTok của mình up không có còn viral được nữa, bởi vì mình đã chuyển cái vùng của mình sang Malaysia rồi. Mà thì mình sẽ phải có những cái điều chỉnh phù hợp hơn nếu như mình vẫn phát triển ở cái lĩnh vực nhà sáng tạo nội dung, đúng không? Đó là lý do mà các bạn nên cân nhắc. Nhóm thứ ba là những cái người không thể sống xa gia đình được.
Giống như là các bạn rất là thân thiết với gia đình của các bạn có những cái mối vướng bận ở Việt Nam thì tốt nhất là các bạn không có nên đi sang Malaysia làm việc. Bởi vì khi mà các bạn ở một quốc gia khác á, thì các bạn sẽ phải tự thân một mình tất cả mọi thứ. Đôi khi các bạn sẽ cảm thấy tủi thân, các bạn sẽ cảm thấy nhớ nhà, thì như vậy nó sẽ ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe tinh thần của các bạn. Nhóm người thứ tư mà không nên làm việc ở Malaysia chính là những cái bạn nào mà muốn có một cái định hướng phát triển rõ ràng, một cái lộ trình thăng tiến rõ rệt. Tại sao mình lại nói như vậy? Thì lại quay trở lại cái câu chuyện là những cái công việc dành cho digital marketing hoặc là những cái công việc sales này kia tuyển rất là ít. Hai cái công việc tuyển mass thì chỉ có content moderator và customer service thôi. Và hai cái công việc này thì hướng phát triển tuy là có nhưng mà không có nhiều. Các bạn có thể leo lên các vị trí như là SME nè, QA, team lead. Về lâu dài thì các bạn cũng có thể phát triển lên làm operation manager. Nhưng mà cái này á nha, thì theo cá nhân của mình, cái vị trí này cái cơ hội nó rất là ít. Có rất là nhiều nhân viên nhưng mà rất là ít cái vị trí trống được mở. Cho nên là nếu như các bạn có một cái nhu cầu phát triển rất là lâu dài trong cái ngành này thì các bạn mới nên qua. Còn không thì các bạn, mình cảm thấy là nên ở Việt Nam và phát triển hơn nha. Nhóm người cuối cùng mà mình đặc biệt khuyên là nên phát triển ở Việt Nam, đặc biệt khuyên luôn nha, đó chính là những cái anh chị, những cái bạn, những người mà đang có một cái vấn đề về sức khỏe. Bởi vì sao? Bởi vì những cái công việc mà customer service á, với công việc content moderator này thì nó sẽ đòi hỏi các bạn phải có một cái sức khỏe tốt, một cái sức khỏe bền bỉ. Vì hai cái công việc này chắc chắn sẽ làm xoay ca và các bạn sẽ phải làm ca đêm. Đối với công ty mà mình đang làm á, thì sẽ xoay ca 2 tháng một lần. Tức là mình sẽ làm ca sáng 2 tháng, ca chiều 2 tháng và ca đêm 2 tháng. Thì với cái cường độ xoay ca như vậy á, cần bạn phải có một cái sức khỏe bền bỉ để có thể đáp ứng được những cái điều kiện khắc nghiệt của công ty. Vì đương nhiên là các bạn làm trong ca thì các bạn sẽ không có thể đi ngủ được rồi, đúng không? Tôi kể đến á, là cái chi phí khám và chữa trị một căn bệnh nào đó ở Malaysia thì khá là đắt đỏ. Cho nên là nếu như mà các bạn đi sang Malaysia làm việc với một cái sức khỏe không có tốt, mà trong cái trường hợp mình gọi là xui đi nha, sức khỏe của các bạn có vấn đề thì các bạn phải tốn ra một cái chi phí khá là lớn để chữa trị. Và mình thấy là chữa trị không được tốt bằng ở Việt Nam. Rồi trong cái tập 1 này á, thì mình cũng đã nói về những cái cơ hội dành cho người Việt Nam ở Malaysia nè. Cái lương cơ bản thì sẽ như thế nào, và ai nên đi hoặc là ai nên phát triển ở Việt Nam. Túm lại thì đi hay không sẽ dựa thuộc vào cái bản thân của các bạn và cái nhu cầu cá nhân của các bạn. Trước khi đi thì các bạn sẽ nên cân nhắc kỹ, đó là bản thân mình có thật sự muốn cái điều này hay không, cái mức lương này có xứng đáng để mình phải rời bỏ cái quê hương xứ sở của mình hay không. Chứ các bạn đừng nên đi vì thấy những người khác cũng đi. Nếu như mà sau khi xem xong cái video này các bạn vẫn còn thắc mắc về công việc như thế nào, lương cơ bản thì sẽ ra sao, giống như là những cái gì đó khác, thì các bạn có thể để lại bình luận ở dưới cái video này và mình sẽ giải đáp các bình luận của các bạn nha. Trong cái tập 2 của series Có Job Nè này thì mình sẽ giải thích một số cái thuật ngữ mà các bạn cần nên biết trước khi mà các bạn nộp hồ sơ ứng tuyển để sang Malaysia sinh sống và làm việc. Giống như cái thuật ngữ EPO là gì, công ty in-house là gì, công ty agency là gì, vì sao các bạn phải lưu ý về những cái thuật ngữ này để tránh bị rơi vào cái bẫy tuyển dụng của các nhà tuyển dụng, đúng không? Thì các bạn hãy lưu ý đón chờ cái tập 2 của series của mình nha. Nếu như mà bạn thấy cái video này hữu ích cho cái nhu cầu cá nhân của các bạn thì đừng quên để lại cho mình một đăng ký kênh và cũng như là để lại một like cho cái video này. Còn những cái thắc mắc gì đó khác của các bạn mà chưa được giải đáp thì các bạn có thể comment dưới video và mình sẽ giải thích ở trong cái phần comment của các bạn nha. Tạm biệt mọi người.